Want to speed up your language learning? Get access to all of our best PDF cheat sheets for free. Just click the link in the description and sign up for your free lifetime account right now. I'm sorry. Tôi xin lỗi. Tôi xin lỗi. Don't worry. Đừng lo. Đừng lo. It's okay. Không sao cả. Không sao cả. Please. Làm ơn. Làm ơn. Please forgive me. Làm ơn thứ lỗi cho tôi. Làm ơn thứ lỗi cho tôi. I really appreciate it. Tôi thật sự cảm kích điều này. Tôi thật sự cảm kích điều này. Thank you. Cảm ơn. Cảm ơn. You're welcome. Không có gì. Không có gì. Make yourself at home. Cứ thoải mái tự nhiên như ở nhà. Cứ thoải mái tự nhiên như ở nhà. Hello. Xin chào. Xin chào. Good morning. Xin chào. Xin chào. Goodbye. Tạm biệt. Tạm biệt. Long time no see. Lâu quá không gặp. Lâu quá không gặp. Good evening. Xin chào. Xin chào. Wait a moment. Xin chờ một chút. Xin chờ một chút. Hello? Alo? Alo? Nice to meet you. Rất vui được gặp bạn. Rất vui được gặp bạn. Really? Thật à? Thật à? What time is it? Bây giờ là mấy giờ? Bây giờ là mấy giờ? Awesome. Thật tuyệt. Thật tuyệt. It's difficult. Khó quá. Khó quá. Slower, please. Vui lòng nói chậm hơn. Vui lòng nói chậm hơn. Once again, please. Vui lòng thêm một lần nữa. Vui lòng thêm một lần nữa. I don't understand. Tôi không hiểu. Tôi không hiểu. Good afternoon. Xin chào. Xin chào. Good night. Chúc ngủ ngon. Chúc ngủ ngon. Sorry to keep you waiting. Xin lỗi đã để bạn chờ. Xin lỗi đã để bạn chờ. How are you? Bạn có khỏe không? Bạn có khỏe không? How have you been? Dạo này bạn thế nào? Dạo này bạn thế nào? I'm good. Tôi khỏe. Tôi khỏe. This is for you. Cái này dành cho bạn. Cái này dành cho bạn. How old are you?
Bạn bao nhiêu tuổi? Bạn bao nhiêu tuổi? What is it? Cái gì thế? Cái gì thế? What's your phone number? Số điện thoại của bạn là gì? Số điện thoại của bạn là gì? Where are you from? Bạn từ đâu tới? Bạn từ đâu tới? Where do you live? Bạn sống ở đâu? Bạn sống ở đâu? Where is the bathroom? Buồng tắm ở đâu? Buồng tắm ở đâu? Delicious. Ngon tuyệt. Ngon tuyệt. How much is this? Cái này giá bao nhiêu? Cái này giá bao nhiêu? I'm fine. Tôi khỏe. Tôi khỏe. Thank you very much. Cảm ơn bạn rất nhiều. Cảm ơn bạn rất nhiều. May I sit here? Tôi có thể ngồi đây được không? Tôi có thể ngồi đây được không? How long will you stay? Bạn sẽ ở bao lâu? Bạn sẽ ở bao lâu? I have a fever. Tôi bị sốt. Tôi bị sốt. Help. Giúp với. Giúp với. I like it. Tôi thích nó. Tôi thích nó. I don't like it. Tôi không thích nó. Tôi không thích nó. It takes about 30 minutes by train. Nó sẽ mất khoảng 30 phút đi tàu hỏa. Nó sẽ mất khoảng 30 phút đi tàu hỏa. I want a bottle of water. Tôi muốn một chai nước. Tôi muốn một chai nước. I live in Los Angeles. Tôi sống ở Los Angeles. Tôi sống ở Los Angeles. My vacation starts in 2 weeks. Kỳ nghỉ của tôi bắt đầu trong 2 tuần nữa. Kỳ nghỉ của tôi bắt đầu trong 2 tuần nữa. Great work! Here's a reward. Speed up your language learning with our PDF lessons. Get all of our best PDF cheat sheets and ebooks for free. Just click the link in the description.